Vâng, kính chào quý vị khán giả, kính chào các bạn. Tôi là Trương Ninh Thuận đến từ Viện Công nghệ Hàng không Vũ trụ thuộc Trường Đại học Công nghệ Đại học Quốc gia Hà Nội. Thế thì các bạn đã bao giờ tính toán xem là đi từ trung tâm Hà Nội đến đây, tức là trường đại học Anh ở Việt Nam, mất bao nhiêu thời gian chưa ạ? Thế thì nếu như mà chúng ta sử dụng ô tô để đi lại trên mặt đất thì chúng ta sẽ mất khoảng 1 giờ đồng hồ. Nhưng mà nếu như mà chúng ta sử dụng ô tô bay thì chúng ta có thể tiết kiệm được 3/4 thời gian. Thế thì ô tô bay là một cái sản phẩm mới của ngành công nghệ hàng không vũ trụ, và nó đã được đưa vào sử dụng trong ở một số nước, ví dụ như là Singapore hay là các cái nước Ả Rập. Một số nước khác thì cũng chuẩn bị đưa cái sản phẩm này vào sử dụng trong thực tế. Nhưng mà ở Việt Nam chúng ta thì vẫn chưa có cái sản phẩm này. Và trong một cuộc gặp mặt của một ngài Godding, tức là nguyên tổng giám đốc cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA với sinh viên của Viện Công nghệ Hàng không Vũ trụ, thì ông cũng cho rằng là ô tô bay là tương lai của cái ngành giao thông trên thế giới. Và hôm nay tôi đến đây để nói về một cái chủ đề, tức là công nghệ hàng không vũ trụ tiềm năng vô hạn ở trên thế giới cũng như là ở Việt Nam. Thì chúng ta biết rằng là tìm hiểu về không gian vô tận là mơ ước của loài người. Và khoa học hiện nay thì chúng ta biết rằng là người ta cũng chưa tìm ra được đâu là cái giới hạn của vũ trụ. Và ngoài ra thì chúng ta thấy rằng là hiện nay thì trên trái đất chúng ta, người ta đã khai thác các cái khoáng sản để mà phục vụ kinh tế rất là nhiều, và hiện nay là đang có cái sự cạn kiệt về các cái khoáng sản. Và do đó thì người ta cũng rất là mong muốn là tìm kiếm các cái khoáng sản từ các cái hành tinh khác. Cũng một cái lý do nữa, chúng ta thấy rằng là các cái bài toán mà về xử lý các cái khoảng cách lớn ở trong, ví dụ như là chúng ta thấy là trong giao thông vận tải hay là trong thông tin liên lạc, hiện nay là có những cái bài toán hiện nay là những cái bộc lộ rất là nhiều các cái hạn chế. Và vì vậy cho nên là người ta cũng mong muốn là tìm kiếm các cái công nghệ mới để mà làm thế nào mà giải quyết những cái thách thức về cái vấn đề về khoảng cách trong những cái bài toán này. Thế thì và vì vậy cho nên là rất là nhiều nước và rất là nhiều các cái tập đoàn lớn hiện nay đã nhìn thấy cái tiềm năng rất là lớn của cái ngành công nghệ hàng không vũ trụ. Và vì vậy cho nên là người ta đang đầu tư rất lớn để mà phát triển cái lĩnh vực này. Thế thì các cái nước trên thế giới mà nếu như mà được gọi là phát triển về cái lĩnh vực công nghệ hàng không vũ trụ thì là đó là những cái nước mà gọi là làm chủ các cái công nghệ về, ví dụ như là sản xuất máy bay hay là sản xuất các cái tên lửa đẩy mà đưa các cái vệ tinh lên không gian vũ trụ. Chúng ta có thể nhìn thấy một số các cái nước, ví dụ như là nước Mỹ, như là nước Nga, nước Anh, nước Pháp hay là nước Nhật, thì đó là những cái nước mà có cái nền kinh tế cũng như là cái nền khoa học và quân sự rất là phát triển. Thế thì một trong những cái câu hỏi đặt ra ở đây là thế thì cái sản phẩm của cái ngành công nghệ hàng không vũ trụ là bao gồm những gì? Một cách thông dụng thì chúng ta nhìn thấy rằng là trong cái lĩnh vực an ninh quân sự thì chúng ta thấy rằng là nó là các cái sản phẩm, ví dụ như là các cái sản phẩm như là máy bay chiến đấu này, như là tên lửa, các cái sản phẩm mà phục vụ cuộc sống hàng ngày. Chúng ta có thể thấy ví dụ như là các cái máy bay dân dụng, các cái vệ tinh cung cấp các cái tín hiệu để mà dự báo thời tiết, hay là chụp các cái chụp ảnh trái đất để mà giám sát trái đất. Ngoài ra chúng taยังthấy rằng là các cái ứng dụng, ví dụ như là tìm đường chẳng hạn, thì cũng là chỉ là lấy các cái tín hiệu từ vũ trụ để mà cung cấp
cho các cái ứng dụng về công nghệ thông tin. Các cái tiềm năng phát triển của cái lĩnh vực công nghệ hàng không vũ trụ thì vẫn còn rất là lớn. Như chúng ta đều biết rằng là hiện nay thì các cái vệ tinh địa tĩnh mà được phóng lên trên trái đất là đặt cách khoảng 14.000 km. Thì người ta sử dụng những cái vệ tinh đó để mà như chúng ta đã biết một số các cái ứng dụng đó là quan sát trái đất, chụp các cái ảnh vệ tinh, dự báo thời tiết. Thì hiện nay chúng ta cũng nhìn thấy rằng là các cái tin tức mới đây thì các nước cũng như là các cái tập đoàn lớn thì cũng tập trung vào nghiên cứu cái việc là đưa các cái vệ tinh tầm thấp, tức là từ khoảng 1.000 đến 2.000 km cách trái đất, để mà chúng ta thấy rằng là cung cấp các cái ví dụ như là tín hiệu internet, hay là chụp các cái bức ảnh cho về trái đất rõ nét hơn so với các cái vệ tinh địa tĩnh. Và trong tương lai thì nhờ cái sự phát triển của khoa học công nghệ cũng như cái lĩnh vực gọi là công nghệ hàng không vũ trụ, thì người ta còn có thể là đưa con người lên sống ở các cái hành tinh khác, chứ đó không phải là một cái câu chuyện trên gọi là trong các cái bộ phim viễn tưởng mà chúng ta thường hay xem, mà thực sự là trong tương lai thì người ta có thể làm được cái việc đó. Thế thì chúng ta đều thấy rằng là các cái nước khác đều quan tâm đến cái lĩnh vực hàng không vũ trụ và mong muốn là gọi là phát triển cái lĩnh vực về công nghệ hàng không vũ trụ. Thế còn Việt Nam chúng ta cái việc gọi là phát triển về công nghệ hàng không vũ trụ ở Việt Nam chúng ta như thế nào? Thế thì cũng chia sẻ với các bạn rằng là rất là tiếc rằng là về cái lĩnh vực công nghệ hàng không vũ trụ thì chúng ta đang đi sau thế giới, tức là chúng ta vừa mới thực sự quan tâm đến cái lĩnh vực này trong gọi là trong những cái năm gần đây. Và chúng ta sẽ đang gặp một số các cái khó khăn để mà tức là làm cho cái việc gọi là phát triển cái lĩnh vực này là chưa được tốt. Chúng ta có thể thấy rằng là cái nguyên nhân đầu tiên đó là cái việc chúng ta thiếu các cái chuyên gia nhân lực ở trong cái được đào tạo trong cái lĩnh vực gọi là công nghệ hàng không vũ trụ. Chúng ta cũng thiếu các cái ngành công nghiệp để mà hỗ trợ cái việc gọi là phát triển cái lĩnh vực này. Ngoài ra thì cũng cần phải nói nữa là chúng ta thiếu các cái doanh nghiệp, thiếu các cái doanh nhân mà có thể khả năng gọi là đầu tư mạo hiểm ở trong cái lĩnh vực công nghệ hàng không vũ trụ. Thì trong các cái nguyên nhân này thì theo tôi là cái nguyên nhân về cái việc gọi là thiếu các cái chuyên gia hay là nhân lực mà được đào tạo trong cái lĩnh vực công nghệ hàng không vũ trụ là cái lĩnh vực then chốt. Và cũng ở đây cũng cần phải nói rằng là cái lĩnh vực công nghệ hàng không vũ trụ là một cái lĩnh vực rất là rộng, và mỗi cái đơn vị, mỗi cái công ty, mỗi cái doanh nghiệp thì người ta cũng tập trung vào một cái khía cạnh riêng thôi. Và còn cái việc mà cái khía cạnh mà người ta tập trung vào thì cũng tùy thuộc vào cái nhân lực cũng như là cái năng lực của cái đơn vị đó. Ví dụ như là người ta có thể tập trung vào cái việc là ví dụ như là chế tạo vệ tinh, hay là ví dụ như là xử lý chụp ảnh từ các cái vệ tinh để mà phục vụ cho các cái mục đích, ví dụ như là dự báo thời tiết hay là dự báo các cái thảm họa môi trường, vân vân. Thế thì cái việc mà xây dựng các cái chương trình đào tạo kỹ sư, các cái chương trình đào tạo thạc sĩ, các cái chương trình đào tạo tiến sĩ để mà bổ sung những cái nhà khoa học, những cái nhân lực mà trong cái lĩnh vực công nghệ hàng không vũ trụ ở nước ta hiện nay thực sự là nó là rất là cần thiết. Mặc dù có những cái khó khăn như vậy, tuy nhiên là những cái năm gần đây thì nhờ cái sự quan tâm của chính phủ cũng như là một số các cái doanh nghiệp hàng đầu của đất nước, các cái gọi là các cái doanh nghiệp startup mà ví dụ như là chế tạo, chúng ta thấy rằng là trên các cái tin tức báo chí gần đây thì các cái startup về gọi là thực hiện liên quan đến cái việc gọi là chế tạo máy bay không người lái,
các cái startup liên quan đến cái việc gọi là chế tạo các cái máy bay mà loại nhỏ, tức là có 1 đến 2 người lái ấy, thì là những cái sản phẩm đó thì nó cũng rất là hứa hẹn, rất là có nhiều cái tiềm năng trong thực tế. Và thực sự là những cái sản phẩm đó nó làm cho cái tiềm năng cái việc là phát triển cái lĩnh vực công nghệ hàng không vũ trụ ở Việt Nam cũng tương lai thì cũng rất là hứa hẹn. Và để mà cái phần kết thúc cái phần trình bày thì tôi cũng muốn nói rằng là chúng ta hãy nhìn vào những cái tiềm năng vô hạn của cái ngành công nghệ hàng không vũ trụ, thì chúng ta sẽ vượt qua các cái khó khăn để mà phát triển mạnh mẽ cái lĩnh vực này ở Việt Nam. Vâng, xin cảm ơn quý vị.